Nếu vài năm trước có ai nói rằng một ngày rau xanh đắt ngang, thậm chí là đắt hơn cả thịt ba chỉ, thì chắc chắn là chúng ta sẽ không thể tin nổi, bởi đều nghĩ đó là chuyện đùa. Từ xưa đến nay, rau luôn được coi là món rẻ tiền, trong khi thịt mới là món chính. Vậy mà năm 2025, cái cảnh đi chợ nhìn rau đắt hơn thịt khiến ai cũng phải đứng hình. Nhiều chị em đi chợ nửa thật nửa đùa, hôm nay không dám ăn rau, chuyển sang ăn thịt cho rẻ. Còn cánh đàn ông thỉnh thoảng đi chợ thì phải nói là sốc ngang. Nhưng hiện tượng rau đắt hơn thịt không phải là chuyện đột ngột hay bất thường. Nó là kết quả của một chuỗi nguyên nhân kéo dài. Có mưa lớn, có ngập úng, có chi phí vận chuyển, có tâm lý thị trường và cả những thay đổi ngoài ruộng vườn mà đôi khi chúng ta cũng chẳng nhìn thấy nổi, mà chúng ta chỉ có chi tiền để mà mua về. Câu chuyện phải bắt đầu từ những cơn mưa kéo dài. Với rau thì thời tiết chính là yếu tố sống còn. Chỉ cần mưa 3 ngày, ruộng rau đã bắt đầu héo, lá thối và dễ úng. Nhưng những tuần vừa rồi, không chỉ Hà Nội mà cả miền Bắc trải qua những đợt mưa xối xả, dai dẳng, nước ngập từng luống, từng ruộng, có nơi ruộng rau bị biến thành một cái hồ tạm đúng nghĩa. Các vùng trồng lớn gặp vấn đề này, các vùng trồng rau lân cận, những vùng phụ thì cũng chịu chung một cảnh ngộ. Mà rau lại là loại sản phẩm cực kỳ nhạy cảm. Rau ăn lá như là rau muống, rau cải xanh chỉ cần úng một hôm là coi như vứt. Rau gia vị như là hành, mùi, húng lại càng khó cứu. Mà có phải trồng rau hôm nay ngày mai ăn được đâu. Thế là khi nguồn cung tại chỗ bị giảm sâu, thị trường lập tức phản ứng. Đầu mối thiếu hàng, chợ thiếu hàng, siêu thị thiếu hàng. Giá bị đẩy lên dần từ đầu vào đến bán lẻ. Và khi rau quanh Hà Nội không đủ thì người ta lại phải nhập từ xa hơn. Nhưng mà thời tiết năm nay thì đâu có chừa vùng nào. Miền Trung liên tục gặp bão, Tây Bắc cũng hứng mưa lớn. Đà Lạt cũng chịu chung một cảnh ngộ, thỉnh thoảng mưa trái mùa khiến vườn rau xấu. Nguồn từ xa để bù cho nguồn gần cũng trở nên hạn chế, tạo thành một vòng tròn thiếu hụt. Chưa kể, nếu mà mua rau từ xa, để đưa một container rau từ Nam ra Bắc không hề đơn giản. Rau dễ hỏng, dễ dập, cần được giữ lạnh suốt quãng thời gian dài. Một chuyến xe chở rau sẽ tốn kém hơn bình thường trong mùa mưa vì thời gian di chuyển kéo dài, xăng dầu tăng giá, chi phí bảo quản, công bốc dỡ, kiểm hàng đều tăng theo. Nhiều tiểu thương còn than rằng vận chuyển container còn đắt hơn cả tiền mớ rau họ bán. Tất cả những chi phí đó đều được dồn vào giá cuối cùng khiến người tiêu dùng cảm nhận rõ rệt sự đắt đỏ. Trong khi đó, thịt lại đang rẻ đi. Vài tháng gần đây giá thịt lợn tương đối ổn định, thậm chí có thời điểm còn giảm nhẹ. Khi mà giá thịt giảm mà rau lại tăng mạnh thì sự chênh lệch càng nhìn thấy rõ. Một cân rau gia vị có chỗ ngang một cân thịt lợn. Sự đối lập này khiến người ta có cảm giác rau đắt điên rồ, dù thật ra bản chất thì thịt ổn định trong khi rau thiếu hụt đột ngột. Cảm giác là như vậy, nhưng hiệu ứng tâm lý lại khiến câu chuyện trở nên rối hơn. Dù rau không phải là đồ có thể tích trữ lâu, tâm lý mua nhanh kẻo đắt vẫn vô tình tạo ra một cú đẩy cầu khiến giá càng tăng. Đó là vòng xoáy cung cầu mang tính cảm xúc chứ không phải là thuần khiết. Bên cạnh yếu tố thời tiết và vận chuyển, chi phí sản xuất rau cũng âm thầm tăng suốt thời gian qua. Phân bón tăng giá từ đầu năm, đặc biệt là các loại NPK và phân hữu cơ. Nhân công thu hoạch cũng tăng vì người làm nông ngày càng ít. Bao bì, túi lưới, thùng xốp, những thứ nhỏ bé nhưng cực kỳ quan trọng trong phân phối rau cũng tăng. Mùa mưa còn khiến người nông dân phải dùng nhiều phân hơn, chăm sóc nhiều công hơn, thu hoạch vất vả hơn. Mỗi khâu cứ tăng một tí như vậy, cộng lại dồn thành và tạo thành một mặt bằng mới. Và rau vốn rất nhạy cảm, chịu tác động mạnh hơn cả thịt, cá hay là những loại hàng khác. Một điểm nữa khiến rau trở nên tăng giá sốc bởi vì với người tiêu dùng thì rau là mặt hàng dễ hỏng nhất. Bạn có thể để thịt trong tủ đông cả tháng. Bạn có thể giữ cá trong ngăn đá cũng nhiều ngày. Gạo thì để vô tư. Nhưng mà rau xanh thì cần qua một đêm không bảo quản đúng cách là héo ngay. Chỉ cần một ngày nắng gắt là lá sẽ vàng. Chỉ cần một trận mưa là úng. Còn nếu gặp mưa to thì coi như mất trắng. Vì tỷ lệ hao hụt trong quá trình vận chuyển và phân phối cao, tiểu thương buộc phải nâng giá bán để bù lại phần hỏng. Đó cũng là lý do mà những loại rau nhanh hỏng, ví dụ như là hành lá, các loại rau gia vị lại là những loại rau mà tăng giá nhanh nhất. Điều đáng nói là chưa hẳn người nông dân được hưởng lợi từ đợt tăng giá này. Khi rau bị úng họ mất trắng, khi mưa kéo dài họ phải vứt bỏ phần lớn diện tích, khi giá phân bón tăng thì họ phải bỏ thêm tiền. Năng suất giảm mà chi phí tăng, nhiều nông dân thậm chí còn than trời và bỏ ruộng. Tiểu thương cũng không vui vẻ hơn vì bán giá cao đồng nghĩa với bán ít đi. Tăng giá ở đây không phải là tăng lợi nhuận mà là tăng chi phí. Vậy giá rau bao giờ giảm? Câu trả lời nằm ở thời tiết. Nếu có khoảng 2 đến 3 tuần trời nắng đẹp hoặc thậm chí là lâu hơn nữa, rau sẽ mọc nhanh, nguồn cung sẽ phục hồi và giá sẽ dịu bớt. Nhưng nếu mưa kéo dài hoặc thời tiết tiếp tục thất thường, giá rau có thể sẽ tiếp tục neo cao trong vài tuần hoặc vài tháng nữa. Thậm chí ngay cả khi giá giảm, nhiều chuyên gia cho rằng chúng ta đang bước vào một mức sàn mới của rau. Nghĩa là rau sẽ khó quay về mức rẻ như những năm trước đây. Đó là hệ quả của chi phí nông nghiệp hiện đại, của biến đổi khí hậu
và của cả sự phụ thuộc vào những mô hình canh tác vẫn dễ tổn thương trước thiên nhiên. Nếu bạn nghĩ chuyện rau đắt hơn thịt chỉ xảy ra ở Việt Nam thì thực ra điều này đã xảy ra ở rất nhiều quốc gia trên thế giới, thậm chí còn với mức độ kinh khủng hơn. Lý do thì cũng rất đơn giản, nó là loại thực phẩm dễ hỏng, khó bảo quản, phụ thuộc cực mạnh vào thời tiết và khí hậu. Ở những nơi khí hậu khắc nghiệt, đất đai ít hoặc phụ thuộc nhập khẩu, giá rau có thể cao gấp nhiều lần thịt. Và khi nhìn ra thế giới, ta sẽ thấy câu chuyện này phổ biến hơn so với những gì mà ta tưởng tượng. Một ví dụ kinh điển là Singapore. Quốc đảo này gần như không có đất nông nghiệp. Hơn 90% rau phải nhập từ Mã Lai, Trung Quốc hoặc Úc. Vì vậy, mỗi khi nước láng giềng gặp mưa lớn, lũ lụt hay hạn chế xuất khẩu, giá rau ở Singapore lập tức đội lên. Đã có thời điểm, một cây xà lách có giá lên đến 10 đô la Singapore, tương đương với gần 200.000 đồng, trong khi một cân thịt gà chỉ có giá khoảng một nửa. Điều thú vị là người Singapore đã quá quen với chuyện này nên họ không sốc như người Việt. Úc cũng là quốc gia thường xuyên chứng kiến cảnh giá rau leo thang đến mức vô lý. Sau các trận lũ lớn, giá rau tăng chóng mặt, ví dụ như năm 2022. Xà lách bình thường chỉ vài đô, bỗng tăng vọt lên 12 đến 14 đô một cây. Bông cải xanh có nơi 20 đô một cân. Trong khi đó, thịt gà một lần nữa lại rẻ hơn nhiều. Rau đã trở thành một thứ xa xỉ phẩm đến mức McDonald's Úc có thời điểm phải tuyên bố bỏ rau xà lách khỏi burger vì không thể mua với giá hợp lý hơn. New Zealand, quốc gia nổi tiếng nông nghiệp cũng không phải là ngoại lệ. Do chi phí nhân công và vận chuyển cao, rau ở đây vốn đã đắt. Mỗi khi bão hoặc lũ xảy ra, giá rau còn tăng vọt. Một cân bắp cải có lúc lên đến 6 đến 8 đô la New Zealand, trong khi thịt gà cũng có giá chỉ bằng một nửa. Cà chua thì thậm chí còn đắt hơn. Dù đất rộng, nông nghiệp phát triển, nhưng vì chi phí lao động cao và vận chuyển phức tạp, rau vẫn là mặt hàng không hề rẻ. Nhật Bản cũng là một câu chuyện của khí hậu khắc nghiệt. Cả năm đất nước này phải chống chọi với bão, động đất, tuyết rơi và mùa mưa kéo dài. Mỗi lần bão quét qua, giá rau lại tăng. Ở Bắc Mỹ, Canada là nơi rau thường xuyên đắt hơn thịt vào mùa đông. Do khí hậu lạnh, người dân gần như phải nhập toàn bộ rau từ Mỹ hoặc Mexico. Tại châu Âu, Na Uy nổi tiếng là một trong những nơi thực phẩm đắt đỏ nhất thế giới. Đất nông nghiệp ít, khí hậu quanh năm, khiến rau phải trồng trong nhà kính tốn điện, tốn nhiệt và tốn công. Ở Trung Đông như là Qatar, UAE, Kuwait thì khỏi nói. Sa mạc nắng nóng, nước ngọt khan hiếm, khiến rau gần như 100% phải nhập khẩu từ nước khác hoặc trồng trong nhà kính công nghệ cao. Vì vậy, rau cải, cà chua, rau mùi, rau muống từ châu Á nhập vào Dubai luôn có giá cao gấp vài lần Việt Nam. Nhìn tổng thể, ta sẽ thấy một quy luật chung. Ở những quốc gia có khí hậu khắc nghiệt, ví dụ quá lạnh, quá nóng hoặc là sa mạc, đất ít, nhân công đắt hoặc phụ thuộc nhập khẩu, rau luôn là mặt hàng dễ tăng giá nhất. Trong khi thịt có thể sản xuất công nghiệp, bảo lạnh lâu, vận chuyển dễ dàng, thì rau phải được thu hoạch và tiêu thụ nhanh, bảo quản khó và chỉ một biến động nhỏ về thời tiết cũng đủ khiến giá tăng mạnh. Vì vậy, tại nhiều nước, chuyện rau đắt hơn thịt không phải là chuyện lạ, thậm chí còn diễn ra hàng năm và người dân đã quen với điều đó. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.